Xin chào bạn. Hôm nay, chúng ta cùng đến với câu chuyện về Napoleon Bonaparte, người từng được gọi là ngọn lửa của châu Âu, một thiên tài chiến thuật, một kẻ chinh phục huyền thoại, và cũng là minh chứng cho câu hỏi muôn thuở. Khi tham vọng vượt khỏi trái tim, lửa sẽ soi sáng hay thiêu rụi con người? Năm 1769, trên hòn đảo Corse nhỏ bé, giữa tiếng gió địa Trung Hải thổi vào đêm, một đứa trẻ ra đời. Mẹ cậu kể rằng khi vừa cất tiếng khóc, ánh chớp lóe qua khung cửa và lửa trên bếp lò bùng lên bất thường. Người ta xem đó là điểm báo, đứa trẻ này sinh ra cùng ngọn lửa của định mệnh. Cậu được đặt tên là Napoleon, lớn lên trong một gia đình quý tộc nhỏ, nhưng phải sống dưới sự cai trị của nước ngoài. Cậu sớm hiểu cảm giác bị áp chế, và từ đó, lửa đầu tiên trong tim cậu nhen lên. Khát vọng được tự do và khát vọng được chứng minh giá trị của chính mình. Khi mới 10 tuổi, Napoleon được gửi đến học ở lục địa. Một cậu bé Corse nhỏ bé, giọng nói khác biệt, thường bị bạn bè Paris trêu chọc là thằng nhà quê có mùi biển. Cậu không khóc, không phản kháng, chỉ lặng lẽ nhìn họ bằng ánh mắt sắc lạnh, rồi lùi về góc bàn, mở sách lịch sử ra đọc. Cậu đọc về Alexander Đại Đế, về Caesar, về Charlemagne. Những người đã từng thống trị thế giới bằng trí tuệ và ý chí. Mỗi trang sách là một đốm lửa, và từng đốm ấy dần dần kết lại trong cậu thành ngọn lửa lớn. Một người thầy từng viết trong nhật ký, Napoleon ít nói, nhưng ánh mắt cậu như đang quan sát toàn bộ thế giới. Cậu luôn hỏi, tại sao một người lại có thể khiến cả ngàn người tuân lệnh mình? Làm thế nào để con người vượt lên số phận? Những câu hỏi ấy tưởng chỉ là tò mò của tuổi trẻ, nhưng về sau trở thành kim chỉ nam cho cả cuộc đời Napoleon. Khi tốt nghiệp trường quân sự Brienne, Napoleon mới 16 tuổi. Cậu không cao, không đẹp, nhưng trong ánh nhìn có một thứ khiến người khác phải dừng lại. Ngọn lửa kiên định. Lửa ấy không ồn ào, chỉ âm ỉ cháy trong im lặng, như thể cậu đã thấy trước con đường dài mà mình sẽ đi. Một người bạn cùng lớp kể lại, mỗi tối khi chúng tôi ngủ, Napoleon vẫn ngồi trước ánh nến, vẽ bản đồ, ghi chú và nói nhỏ với chính mình. Ta sinh ra để làm lớn hơn thế này. Những năm đầu phục vụ trong quân đội, Napoleon chỉ là một sĩ quan trẻ không mấy ai chú ý. Nhưng giữa những người thượng cấp sống bằng danh tiếng, cậu làm việc bằng lửa của sự kiên trì. Trong khi người khác uống rượu, cậu nghiên cứu. Trong khi họ bàn chuyện chính trị, cậu lặng lẽ viết kế hoạch tác chiến cho những trận đánh mà chưa ai tin có thể thắng. Người ta từng thấy Napoleon thức suốt 3 đêm liên tiếp, vẽ lại toàn bộ địa hình nước Ý từ trí nhớ. Khi có người hỏi tại sao, cậu chỉ đáp, muốn thắng phải nhìn thấy trận chiến trước khi nó xảy ra. Rồi cơ hội đến. Cuộc cách mạng Pháp nổ ra, vương quyền sụp đổ, đất nước hỗn loạn. Nhưng giữa khói lửa ấy, một người trẻ như Napoleon lại tìm thấy con đường của mình. Chiến tranh, với người khác là địa ngục, với cậu là sân khấu để ngọn lửa rực sáng. Năm 1796, khi mới 27 tuổi, Napoleon được giao chỉ huy quân đội Ý. Mọi người cười, một chàng trai nhỏ bé từ đảo Corse sẽ làm được gì? Nhưng chỉ 6 tháng sau, tên của cậu vang khắp châu Âu. Trên chiến trường, Napoleon không chỉ là tướng, ông là ngọn lửa giữa bão tuyết, truyền nhiệt huyết cho hàng ngàn người. Ông không nói giải, chỉ nói đúng. Trước mỗi trận đánh, ông thường nói, lính của ta, các anh không chỉ chiến đấu cho nước Pháp, mà cho tên tuổi của chính mình trong lịch sử. Ngọn lửa ấy lan nhanh. Nó đốt cháy sợ hãi, và trong mỗi ánh mắt binh sĩ có một tia sáng mang tên Napoleon. Người ta kể rằng, trong trận Arcole, Napoleon cầm lá cờ, xông lên đầu đoàn quân qua cây cầu đầy đạn pháo. Một sĩ quan hét lên, ngài sẽ chết mất. Ông đáp, lửa không sợ chết, nó chỉ sợ tắt. Khi cờ cắm lên bên kia cầu, toàn quân hò reo. Và từ khoảnh khắc đó, một huyền thoại ra đời. Nhưng giữa những chiến thắng, ngọn lửa trong ông bắt đầu thay đổi. Nó không chỉ cháy vì Tổ quốc, mà còn vì cái tên Napoleon. Một tướng lĩnh thân cận từng nói, chúng tôi bắt đầu cảm thấy, ông ấy không chỉ muốn thắng trận, ông ấy muốn thắng cả lịch sử. Sau mỗi chiến công, Napoleon lại lặng lẽ nhìn bản đồ châu Âu trải trên bàn. Ngón tay di chuyển dọc theo các biên giới, ánh mắt rực sáng dưới ngọn đèn dầu. Ông nói với một người tù binh Áo, anh có thấy không? Mỗi đường biên giới chỉ là vết bút nguệch ngoạc của người yếu. Ta sẽ vẽ lại nó bằng tay của kẻ mạnh. Người tù im lặng, chỉ nghe tiếng gió rít ngoài cửa. Ngọn lửa trong đèn chập chờn. Và trong khoảnh khắc ấy, dường như lịch sử cũng đang run rẩy trước một con người tin rằng không có giới hạn nào là thật. Ở tuổi 30, Napoleon trở thành vị tướng nổi danh nhất nước Pháp. Báo chí gọi ông là ngọn lửa bất diệt.
Nhưng chính ông lại bắt đầu tin rằng lửa ấy là thiên mệnh. Khi có người hỏi, ngài có tin vào số phận không? Napoleon đáp, số phận là tên khác của những người dám làm. Câu nói ấy mạnh mẽ, rực rỡ, nhưng cũng là mồi lửa đầu tiên của kiêu ngạo. Đêm nọ, sau chiến thắng ở Ý, Napoleon đứng một mình nhìn trời. Ánh trăng mờ, gió nhẹ, ngọn lửa trong trại lính khẽ lay. Ông thì thầm, ta đã thắng, nhưng tại sao lòng lại trống rỗng thế này? Có lẽ trong sâu thẳm, ông linh cảm được rằng mỗi chiến thắng sẽ khiến ngọn lửa trong tim ông cháy sáng hơn, nhưng cũng thiêu rụi dần điều con người nhất trong ông. Mọi ngọn lửa đều bắt đầu bằng ước mơ, nhưng nếu không được kiềm giữ, nó sẽ trở thành sức mạnh vượt ngoài ý muốn. Chiến thắng đầu tiên của Napoleon ở nước Ý giống như một tia lửa chạm vào thùng dầu khô của thời đại. Trong một nước Pháp đang rối loạn sau cách mạng, người dân cần một anh hùng, và họ tìm thấy điều đó trong người tướng trẻ đến từ đảo Corse. Tên ông được hô vang trên các đường phố Paris. Người ta nói rằng, chỉ cần Napoleon đặt chân lên chiến trường, gió cũng đổi hướng, và lửa trong tim quân lính sẽ tự bùng lên. Trong mắt binh sĩ, ông là ngọn đuốc của chiến thắng. Họ theo ông vào những nơi tưởng như không thể, vì ông khiến họ tin rằng không gì là không thể. Trước mỗi trận đánh, ông không đọc diễn văn dài dòng, chỉ nói ngắn gọn, những ai sợ chết, hãy đứng yên, những ai muốn đi vào lịch sử, hãy theo ta. Rồi ông xông lên trước, đôi mắt rực sáng như lửa, ngọn cờ trong tay tung bay giữa khói đạn. Và lửa ấy cứ thế lan ra trong từng trái tim đứng sau lưng ông. Chiến dịch ở Ý, Áo, Ai Cập, dù địa hình khác nhau, nhưng đều có chung một hình ảnh. Napoleon giữa biển người và lửa. Không chỉ là lửa thật của chiến trường, mà là lửa trí tuệ. Ông nhìn thấy điều người khác không thấy, ra quyết định trong khoảnh khắc mà không ai dám tin. Người ta nói, ông không đánh trận bằng mắt, ông đánh bằng linh cảm của một ngọn lửa. Thế giới bắt đầu run rẩy. Một vị tướng 30 tuổi, không ngai vàng, không dòng dõi, đang khiến cả châu Âu cúi đầu. Ở Vienna, khi nghe tin Napoleon thắng liên tiếp, hoàng đế Áo chỉ thở dài. Ông ta không đánh, ông thiêu. Và quả thật, Napoleon không chỉ là một chiến binh. Ông là ngọn lửa thiêu rụi trật tự cũ, một kẻ không chấp nhận giới hạn của thời đại mình. Trong những đêm chiến thắng, Napoleon thường không ngủ. Ông ngồi một mình bên ánh nến, nhìn ngọn lửa lay động. Một sĩ quan trẻ kể lại, tôi thấy ánh lửa phản chiếu trong mắt ông, và tôi không biết đó là ánh sáng của thiên tài hay là của một ngọn lửa đang bốc quá cao. Khi được hỏi về cảm giác sau chiến thắng, Napoleon chỉ đáp, một trận thắng là không đủ, ta muốn cả lịch sử. Và rồi, như định mệnh, sau chiến dịch Ai Cập, người ta gọi ông là người mang ánh sáng đến phương Đông. Nhưng chính ánh sáng ấy đã bắt đầu làm mờ mắt ông. Ông không còn là tướng lĩnh, ông trở thành biểu tượng. Người dân tôn ông như vị cứu tinh, những kẻ quyền lực bắt đầu sợ hãi, và trong chính Napoleon, ngọn lửa của lý tưởng bắt đầu cháy lẫn với ngọn lửa của bản ngã. Paris đón ông trở về như đón vị vua mới. Nhưng khi bước xuống từ xe ngựa, ông không còn nhìn người dân như đồng bào, mà như thần dân. Cánh tay chào của ông cao hơn, bước đi chậm hơn, ánh mắt xa hơn. Một người lính già nói nhỏ, ngày xưa ông thắp lửa trong chúng tôi, giờ dường như ông chỉ muốn nhìn chúng tôi cúi đầu trước lửa của chính ông. Năm 1799, Napoleon làm điều mà không ai ngờ. Ông lật đổ chính phủ và tự lập chế độ mới. Người ta tung hô, nhưng giữa tiếng reo hò chỉ có vài người nhận ra ngọn lửa tự do đã bị thay bằng lửa quyền lực. Napoleon tin rằng mình là người được chọn. Ông nói với các tướng lĩnh, ta không chờ thời đại sẽ phải theo ta. Câu nói ấy khiến người nghe rùng mình vì trong đó có sự tự tin của thiên tài, nhưng cũng có hơi thở của một cơn hỏa hoạn sắp đến. Những năm sau đó, Napoleon tiếp tục chinh phạt Đức, Áo, Tây Ban Nha, Ba Lan. Mỗi nơi ông đi qua, lửa chiến thắng lại rực rỡ hơn. Ông nói với quân lính, chúng ta không mang cái chết, chúng ta mang trật tự mới. Nhưng người dân thì chỉ thấy làng mạc cháy, thành phố tan hoang và những người lính trẻ ngã xuống giữa tuyết lạnh. Ngọn lửa của Napoleon đã bắt đầu thiêu rụi cả thế giới mà ông muốn giải phóng. Trong những bức thư gửi cho vợ, Josephine, ông vẫn ký ngọn lửa của em. Có lẽ trong sâu thẳm, ông vẫn tin rằng lửa ấy là tình yêu, là lý tưởng, là ánh sáng của sự vĩ đại. Nhưng Josephine trả lời, em sợ vì lửa của anh không còn sưởi ấm mà đang đốt cháy tất cả. Những dòng thư ấy về sau trở thành lời tiên tri buồn cho cuộc đời ông. Khi được phong làm hoàng đế nước Pháp, Napoleon tự tay đội vương miện lên đầu mình.
Không chờ giáo hoàng, không cúi đầu, chỉ ngẩng mặt và nói, ta là người tạo ra chính số phận. Khoảnh khắc ấy, cả châu Âu run rẩy. Một người phàm đã đặt mình ngang hàng với Thượng Đế. Lửa trong mắt ông bừng lên như mặt trời giữa cung điện. Nhưng ở nơi nào mặt trời quá gần, mọi thứ xung quanh đều bắt đầu cháy. Một triết gia đương thời viết, Napoleon là minh chứng rằng thiên tài và thảm họa chỉ cách nhau một hơi thở. Bởi ánh sáng rực rỡ nhất cũng chính là ánh sáng dễ tàn nhất. Napoleon càng thắng thì kẻ thù càng nhiều. Ông càng tự tin thì những người thân cận càng im lặng. Và trong sự im lặng ấy, tiếng nổ của kiêu ngạo vang lên như tiếng củi khô nứt dưới ngọn lửa đang cháy quá mạnh. Một lần, khi đi qua xác của hàng ngàn binh sĩ sau trận đánh ở Austerlitz, Napoleon đứng rất lâu rồi nói với viên tướng bên cạnh, người ta sẽ nhớ đến chiến thắng này mãi mãi. Viên tướng đáp, nhưng ai sẽ nhớ đến những người đã chết vì nó? Napoleon không trả lời. Ông quay đi và trong giây lát, ánh lửa trong mắt ông chao đảo, như thể có một làn gió vô hình vừa thổi qua. Đêm đó, Napoleon ngồi trước lò sưởi, nhìn ngọn lửa bập bùng. Ông thì thầm, có phải ta đang chiến thắng hay ta chỉ đang đốt cháy bản thân mình? Không ai nghe thấy, chỉ có lửa, và trong ánh sáng đỏ hồng ấy, khuôn mặt vị hoàng đế trẻ đã bắt đầu mang dấu vết của mệt mỏi và trống rỗng. Khi lửa bùng quá mạnh, nó không còn soi sáng mà bắt đầu thiêu đốt. Năm 1804, Paris sáng rực. Trong đại thánh đường Notre Dame, người ta tụ tập đông chưa từng có. Ngọn nến cháy dọc hai hàng cột đá như hàng vạn linh hồn đang run rẩy chờ chứng kiến lịch sử. Và rồi, giữa tiếng nhạc và chuông nhà thờ, Napoleon Bonaparte, vị tướng trẻ từng xuất thân từ đảo Corse nghèo khó, tự tay đội vương miện lên đầu. Khoảnh khắc ấy, ngọn lửa trong lòng nước Pháp bùng lên, nhưng cũng là lúc ngọn lửa trong ông bắt đầu thiêu rụi chính linh hồn của mình. Từ nay, ông không còn là tướng Napoleon, mà là hoàng đế Napoleon đệ nhất, người nắm trong tay cả châu Âu, và tin rằng định mệnh đã chọn mình làm người viết lại lịch sử. Các tướng lĩnh cúi đầu, dân chúng tung hô, nhưng trong ánh sáng chói lòa của ngai vàng, chỉ có một người im lặng, Josephine, người vợ ông yêu nhất. Bà nhìn ông và có lẽ trong khoảnh khắc ấy, bà hiểu, người đàn ông trước mặt không còn là người từng viết thư ngọn lửa của em, mà là ngọn lửa của thế giới, một ngọn lửa không biết dừng. Napoleon xây dựng đế chế của mình bằng những viên gạch của lý trí, nhưng giữ nó bằng ngọn lửa của tham vọng. Ngày nào ông cũng làm việc đến khuya, vẽ bản đồ, viết thư, chỉ đạo quân đội. Người ta gọi ông là bộ não không ngủ. Một sĩ quan thân cận kể, ngài có thể đánh một trận lớn trong đầu, rồi ra lệnh chính xác từng bước như thể đã nhìn thấy tương lai. Nhưng cùng với thiên tài ấy, ông bắt đầu tin rằng mọi thứ, kể cả con người, chỉ là công cụ cho định mệnh của mình. Khi một tướng lĩnh phản đối chiến dịch Nga, Napoleon chỉ cười. Lửa không hỏi gió sẽ thổi về đầu. Ông không còn nghe lời khuyên, ông không còn thấy cần ai. Càng ở đỉnh cao, ông càng đơn độc, vì không ai dám nói với lửa rằng nó đang cháy quá lớn. Năm 1807, sau hàng loạt chiến thắng, đế chế của Napoleon bao trùm gần hết châu Âu. Từ biển Baltic đến bờ Địa Trung Hải, các vua chúa đều cúi đầu. Ông đi qua những cung điện nơi kẻ thù từng ngồi, nhìn ngọn lửa trong lò sưởi của họ mà mỉm cười. Thật ra, ông nói, mọi ngai vàng đều chỉ là cho đợi ngày gió nổi. Nhưng có một ngai vàng mà ông không thể chinh phục, trái tim con người. Vì ông đã đánh mất nghệ thuật lắng nghe. Với Napoleon, im lặng của người khác không còn là tôn trọng mà là minh chứng cho quyền lực. Một đêm mùa đông, ông đứng một mình bên cửa sổ cung điện Tuileries. Bên ngoài, tuyết rơi dày, nhưng trong phòng, lửa vẫn cháy rực. Ông nói với người hầu, ngươi thấy không, ngoài kia lạnh giá, chỉ có ta đủ mạnh để giữ lửa. Người hầu cúi đầu, nhưng trong ánh mắt là nỗi sợ. Bởi họ biết, ngọn lửa ấy sưởi ấm đế chế, nhưng cũng đang thiêu rụi linh hồn của chính người giữ nó. Josephine không chịu nổi sự thay đổi ấy. Bà rời bỏ cung điện, đem theo những bức thư cũ, những lời từng rực rỡ như lửa yêu, giờ chỉ còn là tro. Napoleon đứng nhìn người mình yêu ra đi, không níu kéo. Ông chỉ nói nhỏ, tình yêu làm ta yếu, lửa phải cháy cho lý tưởng, không phải cho trái tim. Câu nói ấy nghe như thép, nhưng thật ra chỉ là một lời tự bào chữa cho nỗi cô độc. Sau khi Josephine đi, Napoleon càng vùi mình vào chiến tranh. Ông muốn mở rộng lãnh thổ, muốn thế giới cúi đầu, muốn chứng minh rằng một con người có thể chống lại cả số phận. Ông kéo quân vào Nga, trận chiến định mệnh của đời ông. Các tướng lĩnh lo ngại.
Bệ hạ, mùa đông nước Nga không giống bất kỳ mùa đông nào. Napoleon chỉ đáp, lửa của ta đủ sưởi ấm cả băng tuyết. Tháng 6 năm 1812, hơn nửa triệu binh sĩ tiến vào nước Nga. Trên đường đi, ngọn lửa của Napoleon vẫn sáng, nhưng gió phương Bắc bắt đầu đổi chiều. Mưa rơi, bùn ngập, lương thực cạn. Lửa trong mắt binh lính tàn dần, nhưng ông vẫn ra lệnh tiến. Trong nhật ký, một người lính viết, chúng tôi đi theo ngọn lửa của ngài, nhưng không biết nó đang dẫn chúng tôi đến chiến thắng hay xuống địa ngục. Cuối cùng, khi đến Moscow, thành phố đã bị bỏ trống và người Nga tự đốt thành phố mình để không cho ông chiếm. Lửa bao phủ khắp nơi. Ngọn lửa của chiến thắng trở thành lửa của tuyệt vọng. Napoleon đứng giữa biển lửa, mặt không cảm xúc. Khói đen cuộn quanh, và trong ánh sáng đỏ ấy, ông dường như thấy chính mình, một ngọn lửa đang bốc cháy trong căn phòng không còn lối thoát. Ta đã chinh phục cả châu Âu, nhưng không chinh phục nổi chính bản thân mình. Đó là câu ông nói nhỏ trong đêm Moscow cháy rừng rực. Khi mùa đông tới, đại quân Pháp tan rã trong bão tuyết. Hàng chục ngàn người chết cóng, còn Napoleon, người từng đốt sáng trời Âu, ngồi trong xe ngựa, tay cầm mảnh than tàn, ánh mắt trống rỗng. Gió thổi qua, lửa trong tay ông tắt ngấm. Ông đưa mắt nhìn xa xăm và thì thầm, phải chăng ngọn lửa này không bao giờ thuộc về ta? Khi trở về Paris, Napoleon không còn là vị thần bất bại. Người dân bắt đầu nghi ngờ, đồng minh quay lưng. Nhưng điều đau đớn nhất là trong lòng ông, ngọn lửa đã nguội. Người ta thấy ông ngồi hàng giờ trước lò sưởi, chỉ nhìn những thanh củi cháy dở. Một người hầu hỏi, thưa ngài đang nghĩ gì? Ông đáp, ta nghĩ về ánh sáng. Thật lạ, khi còn nhỏ, ta nghĩ ánh sáng là điều đẹp nhất. Nhưng khi có quá nhiều ánh sáng, ta mới biết bóng tối cũng có giá trị của riêng nó. Lần đầu tiên trong đời, Napoleon biết sợ chính mình. Sợ ngọn lửa mà ông từng tin là sứ mệnh, hóa ra chỉ là cái bóng của sự cô độc. Một đêm, ông viết vào sổ tay, nếu ta được sống lại, ta sẽ chọn học cách giữ lửa, chứ không chỉ biết đốt. Trang giấy ấy, về sau người ta tìm thấy khi ông đã rời ngai vàng. Nét chữ run nhưng từng chữ sáng lấp lánh như than hồng giữa tro tàn. Khi ngọn lửa không còn soi đường, nó trở thành ngục tù. Năm 1814, châu Âu không còn rực sáng dưới ngọn lửa của Napoleon nữa. Những vết cháy cũ vẫn còn khói, nhưng khói ấy giờ chỉ còn là tro lạnh của một thời huy hoàng. Từ Moscow trở về, Napoleon như một ngọn đuốc cháy dở giữa gió. Ông bước đi giữa đám đông, nhưng chẳng ai còn hô vang tên ông như trước. Người ta nhìn ông, kẻ từng khiến cả lục địa run sợ, bằng ánh mắt vừa thương hại vừa dè chừng. Trong những buổi tối dài ở Paris, Napoleon ngồi một mình bên cửa sổ. Bên ngoài, mưa rơi, gió mùa đông thổi qua những mái nhà ướt lạnh. Lửa trong lò vẫn cháy, nhưng ánh sáng của nó chỉ còn đủ để soi một khuôn mặt mệt mỏi. Một người hầu kể rằng, ngài thường ngồi hàng giờ không nói. Ngài nhìn ngọn lửa như thể đang trò chuyện với một người bạn cũ đã phản bội mình. Có lẽ ông cảm nhận được, ngọn lửa ấy không còn thuộc về ông. Nó từng cháy vì lý tưởng, rồi vì tham vọng, và giờ chỉ còn là tàn tro của những điều ông đã đánh mất. Khi liên minh các nước châu Âu kéo quân vào Pháp, Napoleon vẫn không chịu đầu hàng. Ông nói, nếu số phận là ngọn lửa, ta sẽ cháy cùng nó. Nhưng lần này, ngọn lửa không còn lan ra được nữa. Nó bị vây quanh bởi gió của phản bội và tuyết của hiện thực. Từng đồng minh, từng tướng lĩnh rời bỏ ông. Những người từng hô vang hoàng đế muôn năm giờ cúi đầu trước những thế lực mới. Paris thất thủ. Napoleon buộc phải thoái vị. Ngày ông rời khỏi cung điện, bầu trời Paris xám đặc. Không ai tiễn, chỉ có vài người lính cũ đứng lặng và tiếng vó ngựa đạp lên đường ướt mưa như nhịp thở của một thời đại đang tắt. Người ta kể rằng, trước khi bước lên xe ngựa, Napoleon dừng lại, nhìn về hướng điện Tuileries và nói nhỏ, ta đã thắp lửa cho nước Pháp, nhưng có lẽ ta đã quên rằng lửa cũng cần được nghỉ. Ông bị đưa đi lưu đày trên đảo Elba, một hòn đảo nhỏ ngoài khơi nước Ý, nơi chỉ có gió biển, đá và tiếng chim kêu lạc lõng. Napoleon sống trong một ngôi nhà khiêm tốn, không ngai vàng, không quân đội, không tiếng reo hò. Chỉ còn ông và những ký ức cháy dở. Người ta thấy ông thường đi dọc bờ biển mỗi sáng, đôi mắt nhìn xa như đang tìm lại điều gì đã mất giữa chân trời mù sương. Một người lính cũ từng theo ông kể, ngài không oán hận, ngài chỉ lặng lẽ nói rằng ta từng nghĩ mình là ngọn lửa của thế giới, nhưng hóa ra thế giới chỉ cần ánh sáng, không cần ai thiêu cháy nó. Thế nhưng ngọn lửa ấy vẫn chưa hoàn toàn tàn. Một năm sau,
tin đồn về sự trở lại của Napoleon lan khắp châu Âu. Người ta nói, ngọn lửa cũ đã bén lại trong đêm gió. Và đúng vậy, năm 1815, Napoleon trở lại nước Pháp. Không cần súng, không cần quân đội. Khi đối mặt với đội quân được cử đi bắt mình, ông chỉ bước lên phía trước, mở áo ngực ra và nói, nếu ai trong các ngươi muốn giết hoàng đế, thì đây, ta đang đứng trước mặt các ngươi. Không ai nổ súng. Thay vào đó, họ quỳ xuống, hô vang, hoàng đế muôn năm. Một ngọn lửa nhỏ đã sống lại trong tro tàn, nhưng lửa ấy giờ đã khác, không còn rực rỡ của vinh quang, mà mang màu xám của tiếc nuối. Napoleon trở lại ngai vàng trong 100 ngày, nhưng ngay cả ông cũng biết ngọn lửa này sẽ không cháy lâu. Trước trận Waterloo, ông nói với tướng Ney, ta cảm thấy như một người đang cố thổi lại ngọn nến giữa cơn bão. Trận chiến ấy chính là cơn bão cuối cùng của đời ông. Khi thua trận ở Waterloo, Napoleon không giận dữ. Ông chỉ ngồi trên con ngựa mệt mỏi, nhìn bầu trời đen đặc mây. Một sĩ quan hỏi, ngài còn tin vào định mệnh chứ? Ông đáp, có chứ. Nhưng giờ ta hiểu, định mệnh không phải là ngọn lửa, mà là bàn tay tắt nó khi đến lúc. Sau đó, ông bị đày đến đảo Saint Helena, một nơi xa xôi giữa Đại Tây Dương, nơi gió thổi mãi không dừng và biển không bao giờ yên. Ngôi nhà nhỏ trên đảo chỉ có vài người hầu và một bếp lửa nhỏ. Mỗi tối, Napoleon lại ngồi bên lò, nhìn ánh lửa yếu dần và nói với viên sĩ quan già, ngươi biết không, cả đời ta đuổi theo ngọn lửa vĩ đại, nhưng khi về già, ta mới thấy ánh lửa nhỏ trong bếp này ấm hơn tất cả những ngọn lửa ta từng thắp. Ông đọc lại những trang cũ trong nhật ký, nơi viết đầy những dòng chữ tự tin, ngạo nghễ đầy lửa. Giờ, từng chữ ấy trở nên xa lạ. Ông viết thêm một dòng mới. Ta từng tin mình là kẻ điều khiển lửa, nhưng hóa ra ta chỉ là người được lựa chọn để soi sáng một khoảnh khắc của nhân loại. Và trong khoảnh khắc đó, ánh sáng bừng lên rồi tắt. Năm 1821, trên đảo Saint Helena, Napoleon ra đi trong lặng lẽ. Cơn gió biển thổi qua cửa sổ, ngọn nến bên giường lay động rồi tàn. Không tiếng kèn, không quân hô, chỉ còn một hơi thở cuối cùng hòa vào gió. Người ta nói, trong giây phút cuối, ông thì thầm ba từ. France, Army, Josephine. Ngọn lửa của đế chế đã tắt, nhưng ánh sáng của một con người dám sống, dám cháy, dám sai, dám ngộ, vẫn còn lấp lánh trong lịch sử. Nhiều năm sau, một tu sĩ người Anh từng đến thăm căn phòng nơi ông qua đời, đã nói, ngọn lửa của Napoleon không phải đã tắt, nó chỉ được trả về cho bầu trời. Và quả thật, nhìn từ Saint Helena vào đêm, giữa biển mênh mông, có một vì sao sáng hơn tất cả. Người dân trên đảo gọi nó là ánh lửa của hoàng đế. Khi lửa đã tàn, tro không còn là thất bại, mà là bằng chứng rằng ánh sáng từng tồn tại. Có một câu nói cổ xưa rằng, không có ngọn lửa nào tồn tại mãi, nhưng trong tro tàn của nó, ta có thể tìm thấy hơi ấm của trí tuệ. Câu nói ấy dường như viết cho Napoleon Bonaparte, người đã sống cả đời trong ánh sáng của chiến thắng, và chỉ đến khi lửa tàn, ông mới bắt đầu nhìn thấy ánh sáng thật sự của con người. Những ngày cuối đời trên đảo Saint Helena, Napoleon không còn là vị hoàng đế kiêu hãnh. Ông trở thành một người đàn ông trầm lặng. Hay ngồi hàng giờ nhìn biển, đôi khi mỉm cười, đôi khi nhắm mắt. Khi người hầu hỏi ông nghĩ gì, ông đáp, ta nghĩ về những người lính đã ngã xuống. Họ mang trong mình ngọn lửa của lòng trung thành. Còn ta chỉ biết đốt lửa ấy cho tham vọng của mình. Câu nói ấy như tro còn âm ỉ, vừa buồn vừa sáng. Người hầu không nói thêm gì, chỉ thêm củi vào bếp. Ngọn lửa lại bập bùng như một lời cầu nguyện. Mỗi buổi sáng, ông đi dọc bờ biển. Ánh mặt trời sớm phản chiếu trên làn nước lấp lánh. Đôi khi, Napoleon cúi xuống, nhặt một viên sỏi, xoay nhẹ trong tay, rồi thả xuống mặt nước. Từng gợn sóng lan ra, giống như cuộc đời ông, một chấn động lớn, rồi tan đi trong vô tận. Con người cũng như lửa, ông nói. Khi cháy, họ soi sáng thế giới, nhưng khi tắt, thế giới lại yên tĩnh hơn và có thể nghe thấy chính mình. Ngày nọ, ông yêu cầu viên sĩ quan già mang ra những vật cuối cùng ông giữ lại. Một mảnh bản đồ cũ, một chiếc huy chương và một bức chân dung nhỏ của Josephine. Napoleon nhìn bức chân dung rất lâu, ánh mắt từng hừng hực lửa nay dịu đi như ánh đèn dầu cuối đêm. Ông nói khẽ, cả đời ta đi tìm vinh quang, nhưng giờ ta chỉ muốn tìm lại sự bình yên trong ánh mắt này. Viên sĩ quan hỏi, ngài có hối hận không? Napoleon lắc đầu, không, vì nếu không cháy, ta đã chẳng biết giá trị của trò. Từ cửa sổ nhỏ của căn nhà, ông nhìn thấy biển mỗi ngày. Biển xanh như lửa đã hóa thành nước. Gió thổi, mang theo hơi muối, và trong những buổi chiều lặng gió, ông nghe được cả tiếng tim mình.
Ta từng tưởng thế giới này cần một ngọn lửa, ông nói, nhưng hóa ra thế giới chỉ cần ánh sáng của sự hiểu biết. Đó là lời của một người từng chinh phục cả lục địa, nhưng cuối cùng chỉ tìm lại chính bản thân mình. Có hôm, ông kể lại cho người hầu nghe về trận Austerlitz, với giọng không còn kiêu ngạo, mà hiền hòa như người kể chuyện cho con trẻ. Đó là ngày ta nghĩ mình chạm vào bất tử, ông nói. Nhưng giờ ta hiểu, mọi chiến thắng chỉ là một cơn gió thổi qua. Thứ duy nhất còn lại là những gì ta học được sau khi lửa tắt. Trước khi mất vài tháng, Napoleon bắt đầu viết lại những suy nghĩ của mình. Không còn là chiến lược, mà là triết lý sống. Trong một trang giấy, ông viết: sức mạnh thật sự không nằm ở khả năng khiến người khác khuất phục, mà ở khả năng hiểu được chính mình. Khi ta hiểu mình, lửa trong lòng trở nên ấm, không còn thiêu đốt ai mà chỉ chiếu sáng. Những dòng chữ ấy về sau được các học giả xem là di ngôn triết lý của Napoleon, không còn là tiếng nói của một kẻ chinh phục, mà là tiếng nói của một con người đã học được cách cúi đầu trước ánh sáng. Một buổi tối, biển yên đến lạ. Trời không mây, gió cũng lặng. Napoleon bước ra khỏi căn nhà nhỏ, ngồi xuống phiến đá trước biển. Ông nhìn mặt nước đen thẳm, nơi ánh trăng phản chiếu như một ngọn lửa ngược, ánh sáng của yên bình. Ông nói chậm rãi: nếu có thể sống lại, ta vẫn sẽ cháy, nhưng sẽ chọn cháy để sưởi ấm, chứ không để thiêu hủy. Rồi ông nhắm mắt, một nụ cười thoáng hiện trên môi. Gió nhẹ thổi qua, lần này gió không mang theo mùi khói, mà mùi của biển, của tự do, của tha thứ. Người ta nói rằng, đêm Napoleon mất, một ánh sáng xanh lam kỳ lạ xuất hiện trên bầu trời Saint Helena. Nó không phải sét, cũng không phải sao băng, mà là vệt sáng lặng lẽ trôi như linh hồn một ngọn lửa tìm về nơi khởi sinh của nó. Nhiều thủy thủ sau này vẫn kể, hễ đi ngang qua đảo, vào những đêm không trăng, trên mặt biển lại lóe lên ánh sáng nhỏ như một ngọn nến đang cháy trong lòng nước. Người ta gọi nó là ánh lửa của hoàng đế. Thế nhưng, câu chuyện này không chỉ là câu chuyện của Napoleon. Đó là câu chuyện của mỗi con người. Bởi trong ta, ai cũng có một ngọn lửa. Lửa của ước mơ, lửa của kiêu hãnh, lửa của khát vọng được công nhận. Nhưng khi lửa bùng quá cao, ta quên mất một điều. Ánh sáng đẹp nhất không phải là ánh sáng rực rỡ, mà là ánh sáng đủ để thấy rõ con đường mình đi. Người xưa nói, lửa giúp con người nấu chín hạt lúa, nhưng cũng có thể đốt cháy cả cánh đồng. Sức mạnh và tàn phá chỉ cách nhau một ý niệm. Napoleon đã đi qua cả hai, để lại cho đời một bài học lặng lẽ, tài năng là ngọn lửa. Nhưng đức hạnh mới là ngọn gió giữ cho lửa ấy không tắt, cũng không bùng. Nếu ta nhìn lại lịch sử bằng lòng bao dung, sẽ thấy Napoleon không phải là biểu tượng của chiến tranh, mà là biểu tượng của sự thức tỉnh sau khi đã đi hết giới hạn của con người. Ông đã sống như ngọn lửa, rực rỡ, dữ dội và cuối cùng tan vào ánh sáng. Từ lửa, ta học được rằng sức mạnh không nằm ở việc thiêu cháy mà ở khả năng sưởi ấm và soi sáng cho những ai đang lạc trong bóng tối. Cảm ơn bạn đã ở lại đến những giây cuối cùng của câu chuyện này. Nếu ngọn lửa của Napoleon Bonaparte khiến bạn suy nghĩ đôi chút về sức mạnh, về tham vọng và về cách giữ cho tâm mình không bị thiêu đốt, hãy chia sẻ video này đến đang cần một khoảng lặng. Và nhớ đăng ký kênh Tri Thức Cổ Kim để mỗi ngày chúng ta lại cùng nhau lắng nghe, thấu hiểu và học cách thắp lên ngọn lửa bình an trong chính lòng mình.